nằm trên con đường dẫn vào khu du lịch Tà Nung. Dapa Hill Đà Lạt là một điểm đến hấp dẫn khi du lịch Đà Lạt, chỉ cách trung tâm thành phố Đà Lạt 15 phút lái xe. Khi đặt chân đến nơi đây, du khách sẽ bị cuốn hút bởi không gian mang đậm phong cách Tây Bắc độc đáo và rực rỡ, và những trò chơi thú vị như trượt phao khô 7 sắc cầu vồng, trò chơi bóng lăn khổng lồ, trò chơi trượt máng. Hãy cho chúng tôi một like và đăng ký kênh để chúng tôi có động lực làm thêm những video thú vị hơn nhé. Chúng ta hãy bắt đầu hành trình thôi nào. Từ nhà thờ Con Gà ở trung tâm thành phố, bạn sẽ mất khoảng 40 phút di chuyển trên quãng đường 18 km để tới Dapa Hill. Bạn sẽ đi theo hướng đường Trần Phú, qua đường Hoàng Văn Thụ. Hai con đường này là một đường thẳng, chỉ khác tên đường sau một nút giao ở ngã tư lớn. Đường Hoàng Văn Thụ có khu du lịch Thác Cam Ly. Có lẽ ngày xưa, hầu hết các bạn thế hệ 7 hay 8X đều đã từng đến đây khi du lịch Đà Lạt. Sau khi đi đến hết đường Hoàng Văn Thụ, bạn sẽ đi thẳng tiếp vào đường Vạn Thành. Gần đây còn có khu du lịch làng hoa Vạn Thành rất đẹp. Làng hoa hiện nay đã phát triển với quy mô lớn, sở hữu hơn 200 ha đất trồng, tạo điều kiện thuận lợi cho việc trồng các loại hoa phổ biến. Khi bước chân vào đây, du khách sẽ chứng kiến sự tỉ mẩn trong quy trình cắt tỉa, chăm sóc và thu hoạch hoa. Mỗi khi di chuyển trong khu vực này, bạn sẽ bị cuốn hút bởi biển màu sắc tươi thắm của hoa, như một lời mời đưa bạn vào một thế giới thần tiên. Tiếp tục con đường đến với Dapa Hill. Sau khi đi tiếp đường Vạn Thành, đến ngã ba cuối đường, chúng ta rẽ trái vào đường DT725 để vào đường đèo Tà Nung. Các bạn cần lưu ý rằng đường đèo Tà Nung tuy rộng rãi, thuận tiện cho cả ô tô và xe máy, nhưng có vài khúc cua gấp khá nguy hiểm, bạn nên chú ý cẩn thận. Nếu bạn di chuyển bằng xe máy thì cũng cần chú ý mặc áo ấm, quấn khăn quàng cổ để giữ ấm cơ thể, do gió lạnh thổi ra từ rừng thông khá buốt, khác hẳn với không khí bên trong trung tâm thành phố. Đi theo đường DT725 này, chúng ta cũng có thể ghé qua khu du lịch sinh thái Hoa Sơn Điền Trang nằm ở giữa đèo. Nơi đây sở hữu khung cảnh thiên nhiên yên bình và lãng mạn. Xung quanh Điền Trang là nhiều công trình, kiến trúc, sử dụng vật liệu hoàn toàn là cây cỏ, đảm bảo sự gần gũi với thiên nhiên. Hoa Sơn Điền Trang nổi tiếng với nhiều khung cảnh sống ảo tuyệt đẹp như xích đu nguyệt quế, nhà gỗ trên cây, vườn hoa hồng cổ Sapa, và chắc chắn nhất định phải check in bàn tay Phật khổng lồ, được làm từ nhiều dây leo từ các khu rừng nguyên sinh. Đây thật sự là một tác phẩm nghệ thuật vô cùng độc đáo và sáng tạo. Bạn có thể tha hồ tạo dáng trên bàn tay Phật khổng lồ để cho ra các bức hình triệu like. Tiếp theo, chúng ta di chuyển theo tuyến đường DT725 để xuống đèo Tà Nung. Khi đi trên cung đường này, bạn sẽ gặp phải những đoạn đèo uốn lượn, quanh co, tạo cảm giác thích thú và phấn khích cho dân phượt. Nằm một bên đường là vách núi dựng đứng, còn bên kia là thung lũng rừng thông xanh mướt, bạt ngàn. Đây là trải nghiệm thú vị và đầy thử thách cho các bạn trẻ đam mê phượt. Bạn sẽ cần tập trung và khéo léo khi điều khiển xe qua những khúc đèo hiểm trở. Tuy nhiên, cũng chính những thử thách này đã làm nên sức hấp dẫn của đèo Tà Nung đối với những tín đồ du lịch đường trường. Xuống khỏi đoạn đèo đầu tiên này, chúng ta sẽ đi vào khu dân cư xã Tà Nung. Khu vực này từng được gọi là Công xã Tân Un, nơi sinh sống ban đầu của người Sờ Dê, và về sau là cộng đồng người Chiêu, nay là người Cờ Ho. Nơi đây được quy hoạch định canh, định cư từ những năm 1950 đến 1980. Đi khoảng 1,6 km trong khu dân cư, chúng ta sẽ đến một ngã ba. Hướng đi thẳng bên phải là đi khu du lịch Mongoland. Chúng ta sẽ đi theo hướng bên trái để đến khu du lịch Dapa Hill. Con đường này vẫn là đường DT725. Khoảng cách từ ngã ba này đến Dapa Hill là khoảng 2 km. Đường đi vẫn thuộc cung đường đèo Tà Nung nên có rất nhiều dốc và khúc cua gấp. Bạn nên giữ tốc độ ổn định và vừa phải để giữ an toàn. Trước mắt chúng ta đã là lối vào khu du lịch Dapa Hill. Địa chỉ Dapa Hill nằm tại tổ 20, thôn 4, xã Tà Nung, thuộc thành phố Đà Lạt. Cổng vào nằm trên đường chính nên rất dễ thấy. Từ vị trí này, nếu đi thẳng tiếp 300 m sẽ đến khu Mê Linh Coffee Garden. Quán cà phê Mê Linh là nơi check-in cũng rất hot cho các tín đồ chuộng cà phê, đặc biệt là cà phê trồn. Bãi xe ô tô ở Dapa Hill rất rộng rãi, có thể đậu cả trăm xe, rất thoải mái. Theo số lượng xe cho thấy, lượng khách hôm nay không đông lắm, do lúc này là thời điểm giữa tuần. Như vậy cũng rất thuận tiện cho việc tham gia các trò chơi, không cần phải chen chúc xếp hàng như vào lúc cao điểm. Thời điểm thích hợp nhất để tham quan Dapa Hill Đà Lạt là mùa khô, từ tháng 11 đến tháng 4. Lúc này, thời tiết khô ráo và mát mẻ, không quá lạnh, rất thuận lợi cho việc tham quan và khám phá các tiểu cảnh độc đáo. Đặc biệt, nếu bạn yêu thích chụp ảnh, hãy đến vào buổi sáng sớm, khi ánh nắng dịu nhẹ tạo nên khung cảnh lung linh và thơ mộng nhất. Con nít là nít má. Ba là trong cái kem mà. Bé là trong cái kem. Kem hả? Bé là có hai mức giá là 100.000 cái kèm với nước suối, còn 120 kèm với nước pha chế. Pha chế thì có các món tùy chọn. Nước suối là 100. Còn vé kem 60 nước suối, 80 là nước pha chế. Và trong các dịch vụ bên trong sẽ là miễn phí, trừ 3 cái màu đỏ. Trừ 3 cái màu đỏ là thay còn các trò chơi rồi hoạt động cưỡi ngựa bắn cung rồi.
Rồi nước pha chế là gồm có cái gì? Cà phê, trà trái cây, trà sữa. Gà Đó, tàu, mấy cái đó. trộn Từ bịch từ từ Bảo Ngọc được uống cái gì? quả Con tương suối hay là uống nước suối không? Nước suối là một vé 100 nè. Dapa Hill Đà Lạt mở cửa từ 7 giờ sáng đến 6 giờ tối. Giá vé vào cổng cho người lớn là 100.000 một người, tặng kèm nước suối, hoặc 120.000 một người, tặng kèm cà phê hay trà tự chọn. Đối với trẻ em, vé có giá 60.000 một người, tặng kèm nước suối, hoặc 80.000 một người, tặng kèm nước tự chọn. Đặc biệt, trò chơi trượt phao khô Airslide và trò trượt máng tại đây hoàn toàn miễn phí, mang đến trải nghiệm vui chơi cực kỳ hấp dẫn mà không cần tốn thêm chi phí. Dapa Hill Đà Lạt được xây dựng khá công phu, kết hợp giữa vẻ đẹp hiện đại với thiên nhiên núi rừng. Bên cạnh đó là các hoạt động vui chơi vô cùng thú vị, vườn thú cưng đa dạng. Dapa Hill Đà Lạt có lối kiến trúc và văn hóa của người đồng bào Tây Bắc, pha một chút châu Âu cổ điển, một chút phong cảnh của vùng viễn Tây nước Mỹ, đã tạo nên một khung cảnh vô cùng độc đáo và đặc biệt. Đây là quầy nước, nơi chúng ta sẽ đổi vé để lấy phần nước đã chọn khi mua vé. Bạn cũng có thể đi check-in các nơi trước, sau đó ghé vào nhận nước khi đã mệt và cần nghỉ ngơi. Dapa Hill có một khu vườn rộng lớn, dành riêng để nuôi dưỡng những bé thú cưng xinh xắn và thân thiện. Khu vườn được chăm sóc kỹ lưỡng và tạo không gian riêng cho từng loại thú cưng khác nhau như dê, cừu, lạc đà, alpaca, những chú thỏ nhỏ xinh, ngựa chân lùn hài hước và rất nhiều loài động vật khác nữa. Khu vực bên trên này là những chuồng bọ hamster và thỏ, rất đáng yêu và gần gũi. Chúng ta sẽ cần đi xuống khu vườn rộng bên dưới để ngắm những loài động vật khác. Ở đây, bạn sẽ thỏa thích vuốt ve hay chơi đùa cùng những bé thú cưng. Đặc biệt, đối với các em nhỏ, đây là cơ hội để các em có thể tìm hiểu, chiêm ngưỡng và gần gũi với các loài động vật hơn. Việc tận tay cho những bé thú cưng ăn sẽ là những kỷ niệm khó quên trong lòng các bạn nhỏ. Dapa Hill có một kho phụ kiện và trang phục vô cùng đa dạng và độc đáo của người đồng bào Tây Bắc, cùng nhiều trang phục vô cùng ấn tượng khác mà bạn có thể thuê để có cho mình những tấm hình đẹp lung linh, phù hợp với khung cảnh nơi đây. Bên cạnh đó còn có cửa hàng quà lưu niệm, bánh kẹo hay kem và đồ uống, và shop bán đặc sản địa phương cho du khách. Một quầy đồ ăn vặt cũng luôn sẵn sàng phục vụ các món như trứng nướng, khoai nướng, bún thịt nướng, xúc xích nướng và nhiều món khác nữa. Ngoài ra, còn có cả khu chơi game cho các bé với các trò chơi gắp thú bông, máy điện tử và rất nhiều ghế massage thư giãn để phục vụ du khách có nhu cầu. Khu vực bàn ghế ngồi uống cà phê rộng rãi có thể đáp ứng cho lượng khách đông đúc kể cả khi cao điểm. Ôi, đi về mình nghỉ ngơi cho khỏe. Nắng nôi. Khi đi vào chiếc cầu trên không của Dapa Hill, chúng ta sẽ có cảm giác như đang đi bộ trên cao giữa thiên nhiên đầy choáng ngợp. Chúng ta có thể chụp hình với nhiều tiểu cảnh cực đẹp, được bố trí nhiều khu vực, như chiếc sofa khổng lồ với nền phía sau là núi non, mây trời và rừng xanh bạt ngàn. Từ đây, bạn có thể tạo ra những khung hình sống ảo tuyệt đẹp, lưu lại trong ký ức một khung cảnh hữu tình. Với diện tích khá rộng lớn, ngoài những công trình kiến trúc, Dapa Hill còn trồng những vườn hoa rực rỡ sắc màu. Được chăm sóc tỉ mỉ, các vườn hoa tại Dapa Hill lúc nào cũng nở rộ, khoe sắc, tô điểm cho khung cảnh núi rừng thêm ngây ngất. Ở một góc khác của cầu trên không là chiếc ghế hoa hồng sặc sỡ, với view đồi và cánh rừng thông xanh mát. Tô điểm thêm vào đó là một chú bướm khổng lồ ẩn nấp một cách huyền bí sau khóm hoa, tạo điểm nhấn cho một khung hình lý tưởng. Bên cạnh là những bảng chỉ dẫn đường đi theo phong cách châu Âu, rất cách điệu. Bảng chỉ dẫn hướng đi các địa điểm bên trong Dapa Hill để du khách có thể dễ dàng tìm thấy nơi mình yêu thích và đến check-in. Vườn hoa tại Dapa Hill Đà Lạt được chọn lựa kỹ càng, có đa dạng các loài hoa đẹp. Chúng ta chỉ việc lựa chọn vị trí để chụp hình hay đơn giản là chiêm ngưỡng vẻ đẹp của chúng. Từ trên cầu trên không nhìn xuống, chúng ta cũng có thể thấy khu vui chơi cầu lắc phao. Đây là một trong những trò chơi thú vị tại khu du lịch Dapa Hill Đà Lạt. Cầu lắc phao là một trò chơi dân gian, người chơi sẽ đứng trên một cây cầu, bên dưới có thể là nước hoặc phao. Người chơi sẽ cố gắng giữ thăng bằng để không bị ngã xuống khi cầu bị lắc lư. Trò chơi này thường được tổ chức trong các hoạt động team building hay chương trình dã ngoại. Đây là các đường trượt phao, đường trượt máng ở Dapa Hill Đà Lạt. Đường trượt được thiết kế kỹ lưỡng, tính toán xây dựng chuẩn chỉnh về kỹ thuật. Vì vậy, rất an toàn khi ta thực hiện đúng hướng dẫn của nhân viên.
Đường trượt thực tế không dốc lắm và có bờ chắn hai bên, vô cùng đảm bảo cho cả người lớn và trẻ em. Việc tham gia trò chơi cảm giác mạnh không chỉ mang lại sự thích thú, nó còn giúp ta giải tỏa được những căng thẳng, lo lắng trong cuộc sống hàng ngày. Vượt qua nỗi sợ hãi của bản thân sẽ giúp tinh thần của chúng ta mạnh mẽ hơn, cứng rắn hơn. Những khó khăn trong cuộc sống mà chúng ta thấy to lớn lại dần bé lại. Bạn có thể thỏa thích chơi ở đây bao nhiêu lần cũng được. Trò chơi đã bao gồm trong vé tham quan, việc duy nhất của bạn là leo lên lại và xếp hàng chờ lượt chơi tiếp. Chúng ta sẽ trải nghiệm trượt máng cầu vồng trước khi chuyển sang chơi trò trượt phao khô. So với trượt phao khô, trò trượt máng sẽ có tốc độ chậm hơn và di chuyển theo một đường thẳng cố định, không bị xoay vòng như bên trượt phao khô. Ở đây cũng có dịch vụ quay phim bằng flycam, dành cho những du khách muốn lưu lại những khoảnh khắc trượt phao thú vị với một góc quay hoàn toàn khác. Mỗi người một cái mà. Vậy hả? Đúng rồi, cái này cái mà. Nhưng mà ngồi được 2 người mà. Rồi được 2 người không em? Máng trượt này thuộc dạng mới, lần đầu tiên có mặt tại Đà Lạt. Trò chơi này được nhiều người săn đón, thử sức cảm giác mạnh ở nơi đây. Khu trượt máng có 5 đường trượt cùng lúc. Nhân viên sẽ chuẩn bị cho mỗi khách một chiếc máng trượt. Mỗi máng có thể ngồi một người hoặc ngồi một người lớn kèm với một trẻ em. Đường trượt có thiết kế gờ cao hai bên theo kích thước máng trượt nên sẽ không lo bị lệch hướng sang làn khác. Dây trượt được thiết kế những bánh xe đặc biệt, hỗ trợ cho máng trượt di chuyển êm và nhanh hơn. Không lo bị dừng lại giữa đường trượt, tránh mất đi cảm giác phấn khích trong trò chơi. Các nhân viên ở đây cũng rất thân thiện và nhiệt tình. Họ có thể giúp bạn quay phim hay chụp hình lại trong quá trình trượt. Họ cũng sẽ lên một chiếc máng để trượt xuống theo, ngồi xoay người lại để quay quá trình trượt xuống của du khách. Đây quả là một điểm cộng cho khu du lịch Dapa Hill. Tuy nhiên, bạn chỉ có thể nhận được sự hỗ trợ khi lượng khách vừa phải. Vì khi cao điểm sẽ không đủ thời gian và nhân lực để phục vụ cho một lượng khách lớn, do phải xuống rồi đi lên rất mất thời gian và sức khỏe. Tiếp theo, chúng ta sẽ di chuyển lại lên trên để tiếp tục trải nghiệm trò chơi trượt phao khô 7 sắc cầu vồng. Đường lên khá dốc, di chuyển khá mệt. Tuy nhiên, một số du khách vẫn rất hào hứng, chơi đi chơi lại rất nhiều lần đến chán mới thôi. Không khí nơi đây se lạnh nên cũng giảm một phần mệt mỏi khi leo lên dốc. Trò trượt phao khô S-Slide là trải nghiệm bạn nhất định phải thử khi khám phá Dapa Hill. Đây là một trò chơi mà người chơi sẽ trượt từ trên xuống dưới bằng một chiếc phao hơi. Trò chơi này hứa hẹn mang lại cảm giác thú vị, hồi hộp cho du khách. Đối với những người lần đầu tiên chơi trò cảm giác mạnh, sẽ có một chút lo lắng, một chút hồi hộp. Khi phao trượt xuống sẽ có một chút lo lắng, căng thẳng và có thể thêm một chút sợ hãi. Tuy nhiên, khi hoàn thành thì lại vỡ òa vì thích thú. Cơ thể và tinh thần như được giải tỏa hết căng thẳng và lo lắng, mang lại một cảm giác sung sướng và hứng khởi, như chinh phục được nỗi sợ hãi trong mình. Đối với những du khách đã từng tham gia các trò chơi mạo hiểm thì đây chính là một khám phá thú vị, một trải nghiệm mới tại Đà Lạt. Ôi, rớt dép luôn. Trải nghiệm trò chơi, bạn sẽ ngồi trên chiếc phao căng hơi, hai bên có tay giữ để đảm bảo an toàn. Các bạn nhân viên sẽ hỗ trợ chỉnh lại tư thế ngồi cho du khách để đảm bảo được an toàn nhất. Sau đó, bạn sẽ được đẩy xuống đường trượt dài và dốc để chạy xuống dưới. Mời đâu? Cho đi trước đây. Đi trước đây. Một sự cố không mong đợi đã xảy ra. Do đường trượt chưa được phun đủ ướt nên ma sát giữa phao và đường trượt vẫn còn lớn. Ngoài ra, do không đủ trọng lượng từ những người ngồi trên phao, dẫn đến tốc độ của phao không đủ nhanh để có thể trượt đi một cách trơn tru. Chúng tôi bị kẹt lại giữa đường trượt và phải di chuyển ra ngoài, leo lên trên lại để chờ máy phun đẫm nước cho máng trượt. Nhẹ quá em. Mình vòng quanh trở lại ạ, vòng quanh trở lại ạ. Giờ sao, bỏ tay ra. Mình vòng quanh trở lại anh ạ. Này bị sao á? Ít nước quá là không đi được. Biết nước à?
Chán quá. Bị sự cố. Rồi đi tiếp. Đi lại. Đi đâu? Tại không có nước, nó không có trơn. Ở dưới chứ hôm qua còn dưa hơn cái này nữa. Em xong người ta ngồi ở dưới, người ta đứng ở dưới thì đụng người ta tới. Rồi xuống giữa đi bộ tiếp. Đây hơi vướng. Trơn rồi, có đủ đồ trơn. Vẫn thiếu thì kéo vô theo. Chết rồi, vẫn thiếu rồi. Lần thứ hai, dường như đường trượt vẫn chưa đủ nước. Với trọng lượng nhẹ như nhóm 3 người chúng tôi vẫn không đủ để vượt qua ma sát của phao trượt. Có lẽ hôm nay chúng tôi không được may mắn. Đường lên khá mệt, chúng tôi đành từ bỏ trò chơi ở lần thứ hai này. Dân rồi, không chơi nữa. Ê, Cái là kỳ quá vậy. thằng bóp nhẹ quá đó. Nè, bây giờ lại đây xem. Hả? Trông coi. Bên cạnh cầu trượt cầu vồng, Dapa Hill Đà Lạt còn có nhiều chỗ check-in rất chill, vô vàn góc chụp hình đẹp hút hồn mà bạn không thể bỏ qua. Những chiếc ghế lười đủ màu sắc đặt ngay ngắn dưới chân đồi với thảm cỏ xanh mướt dưới chân. Những khoảng không gian xanh, cây cầu gỗ trên không tạo điểm nhấn cực kỳ hút mắt. Ngoài ra, nếu thích trải nghiệm cưỡi ngựa hoặc đơn giản chỉ là chụp hình trên lưng ngựa, Dapa Hill cũng có thể đáp ứng cho bạn. Với giá 30.000 một người, bạn có thể chụp hình thỏa thích trên lưng ngựa cho đến khi hài lòng. Và cũng có thể cưỡi trên lưng ngựa đi dạo một vòng quanh khuôn viên với giá 100.000 một lần. Chụp 30 một người. Một người hả? Được rồi, Bobby lại đây. Còn đi vòng một. Chụp anh chụp thôi. Này cho bé nó lên anh cái. Đây. Hay là người ta có mấy ảnh người ta chụp Không. Chụp ảnh với ngựa Đà Lạt không đơn giản chỉ để có những tấm hình sống ảo, mà còn là cách để kết nối với thiên nhiên, lắng nghe nhịp thở của vùng đất thơ mộng này. Một trải nghiệm đáng nhớ mà ai đến Đà Lạt cũng nên thử ít nhất một lần. Khi đến gần chú ngựa, lúc đầu có chút hồi hộp, nhưng chỉ cần một cái chạm nhẹ vào bờm của chú ngựa là mọi lo lắng tan biến. Chú ngựa không hề sợ người, ngược lại còn rất hợp tác, như đã quen với những ánh nhìn trìu mến và tiếng bấm máy ảnh của du khách. Có khoảnh khắc bạn nhìn vào mắt chú ngựa sẽ thấy thật bình yên, một cảm giác khó tả giữa đất trời lộng gió của Đà Lạt. Chú ngựa không chỉ là điểm nhấn cho những bức hình mà còn là một phần hồn của cảnh vật nơi đây, dịu dàng, chậm rãi và đầy thi vị. Mà không di chuyển được đâu. Không sao. Đi một vòng thôi, đi vòng quanh đây mà. Kéo cái này nó quay đầu qua đây, nó đi qua hướng nó quay đầu, thấy không? Không, giả bộ nhưng mà tự nhiên nó chạy á, con biết điều khiển. Không, cứ giữ thẳng, tự nó có tảng đá là nó đứng lại rồi. Lo gì? Rồi, muốn nó quẹo đâu thì kéo dây bên đó, để nó quay đầu qua. Từ từ chưa có cái nón mà. Quên. Cái nón trời. Vô số mà. Dịnh nó đi. Rồi. Hello. Đừng có cho nó Đừng đi. có la làng có ngựa nó sợ. Đừng có cho nó đi. Cái nón đòi lệch. Ê Dịnh. Ông đang ăn thôi. Sau khi chụp ảnh với chú ngựa đáng yêu, chúng ta có thể trải nghiệm trò chơi đụng bóng khổng lồ. Một trò chơi được các bé rất yêu thích. Tuy nhiên, do là ngày thường nên các bạn nhỏ cũng không đông lắm. Vào cao điểm có khi phải xếp hàng mới có được bóng. Trò chơi đụng bóng còn có tên gọi là drop ball hay bubble soccer. Bạn đã bao giờ thử chui vào một quả bóng khổng lồ, trong suốt rồi lao thẳng vào người khác chưa? Nếu chưa thì bạn hãy thử một lần mà xem. Trò chơi này vừa lầy lội, vừa xả stress đỉnh cao, đúng kiểu vừa chơi vừa cười lăn. Cảm giác khi va vào người khác hay bị đụng bật ngược lại. Nó không đau đâu, nhưng cười không ngậm được miệng. Mồ hôi mồ kê nhễ nhại, nhưng cực kỳ đã. Mỗi lần bị đẩy lăn lóc trên cỏ là một lần gục ngã trong hạnh phúc. Ở Dapa Hill, Đà Lạt còn có thiết kế một khu vực bản làng dân tộc Hờ Mông thu nhỏ. Bên trong là con đường nhỏ ngập tràn sắc hoa, những bắp ngô treo đầu cổng, cửa nhà đậm nét dân tộc, vải thổ cẩm dân tộc dệt tay, những cây hoa đào trắng muốt. Tất cả tạo nên một bức tranh vô cùng yên bình, lãng mạn. Bạn sẽ cảm nhận được hơi thở văn hóa vùng cao, vừa mạnh mẽ vừa dịu dàng, mang chút phảng phất hoài cổ. Du khách có thể thuê trang phục dân tộc Hờ Mông như váy thổ cẩm và khăn đội đầu để hóa thân làm cô gái Tây Bắc, kết hợp ghi hình tại các góc sống ảo đầy màu sắc nơi đây. Kết hợp trang phục truyền thống và tạo dáng giữa sắc hoa rực rỡ, khung cảnh đồi thông xanh bạt ngàn khiến bạn thấy mình như lạc vào một bộ phim nghệ thuật giữa lòng núi rừng. Dapa Hill, Đà Lạt có thể nói là địa điểm tham quan khá đa dạng và có rất nhiều hoạt động vui chơi độc đáo. Không gian cảnh quan mới lạ và đẹp mắt kết hợp cùng với trò chơi mạo hiểm mang lại cảm giác vô cùng thích thú cho du khách tham quan.
vừa đáp ứng được nhu cầu tham quan cảnh đẹp, không gian chụp hình rộng lớn, vừa đáp ứng được nhu cầu vui chơi giải trí của du khách. Dapa Hill chắc chắn sẽ mang lại những trải nghiệm đáng nhớ cho du khách khi du lịch Đà Lạt. Các bạn hãy đăng ký kênh để có thể nhận được những video khám phá Đà Lạt mới nhất và cũng để có thêm kinh nghiệm cho chuyến hành trình khám phá Đà Lạt sắp tới của mình và những người thân nhé. Chúc các bạn sẽ có một chuyến đi du lịch Đà Lạt thật là đáng nhớ tại Dapa Hill nhé.